Mến chào các anh chị, tuổi thơ của các anh chị như thế nào? Thì mỗi chúng ta đều có những cái tuổi thơ gắn liền và đặc biệt. Nơi tôi sinh ra đó là một cái vùng quê nghèo. Ở đó tuổi thơ của tôi là không có nhiều đồ chơi như hiện nay là các bạn trẻ hiện nay là tại vì sống trong một cái gia đình mà có ít con thì cha mẹ cũng chăm chút nhiều hơn. Và tuổi thơ của tôi đó là những cái trò chơi mà tôi tự chế ra, hoặc là những cái món đồ chơi mà tôi lên núi hoặc là đi xuống biển để tìm những cái vỏ sò, chúng tôi tự chơi với nhau như vậy. Và tôi luôn nhớ về những cái chiếc chong chóng mà do ông nội tôi làm ra, và những cái chiếc chong chóng đó gắn liền với tôi khi mà ở quê tôi là một cái vùng biển như vậy thì có nhiều gió, thì khi mà ông nội tạo những cái hình chong chóng như vậy tôi đem xuống biển tôi chơi, tôi cực kỳ yêu thích bởi nó quay đi vào tuổi thơ của tôi, đó là gắn liền với những cái tuổi thơ êm đềm như vậy. Và lấy ý tưởng từ những cái chiếc chong chóng quay, chúng tôi đã tạo nên những cái sản phẩm là mẫu gạch bông có hình chong chóng. Và ở đây hình chong chóng này các anh chị có thể là thiết kế theo màu hồng cho bé gái trong cái phòng ngủ, hoặc là với bé trai thì các anh chị cũng có thể là cho màu xanh, màu vàng, hoặc là cái màu nào mà bé yêu thích nhất. Thì đó là một cái tạo cảm giác cho tuổi thơ của trong phòng bé, cũng tạo cái sự ấm áp. Và mỗi ngày chúng ta lại lớn lên, hàng ngày chúng ta đi học, rồi chúng ta ra trường, chúng ta mưu sinh, và chúng ta có gia đình, chúng ta phải lo toan bao nhiêu là công chuyện ở đời. Thì tôi mong là mến gửi các anh chị luôn tạo cho mình một cái không gian sống đầy thú vị và cái sự trẻ trung ở trong cái cuộc sống của chúng ta, để mỗi ngày cuộc sống là không phải là những bước chân nặng nề, để chúng ta luôn luôn có những hiềm khích lẫn nhau ở ngoài. Và chúng ta hãy gạt bỏ hết đi những cái điều đó, và chúng ta hãy quay về với bên trong của chúng ta là những cái đứa trẻ hồn nhiên, để chúng ta đối xử với nhau, để chúng ta yêu thương nhau hơn, gắn kết với nhau hơn. Đó là một cái thông điệp hôm nay tôi muốn chia sẻ các anh chị. Và chúng ta sống luôn luôn là quan tâm đến mọi người, nhưng mà chúng ta luôn có một cái tâm hồn đẹp như những trẻ thơ, ngây thơ trong trắng như vậy và chân thành như vậy. Thì cuộc sống thì nói cho cùng là chúng ta cũng chỉ ăn ngày 3 buổi, rồi chúng ta cũng có thời gian đi chơi, và chúng ta có những cái khoản du lịch như vậy thì tùy theo cái hoàn cảnh gia đình chúng ta có thể đi chơi những cái nơi khác nhau, và tùy theo cái hoàn cảnh kinh tế như vậy thì mỗi chúng ta nếu như mà có những cái góc vui tươi, sự hồn nhiên, và sống gần gũi với thiên nhiên. Và đặc biệt cái mẫu gạch bông này là thân thiện với môi trường, bởi vì cái sản phẩm làm ra là sản phẩm hoàn toàn không nung nhiệt. Và có quá nhiều cái câu chuyện để tôi kể các anh chị. Và nếu như muốn tôi kể thêm những câu chuyện về mẫu gạch bông đẹp hơn ở trên khắp thế giới này, những bông hoa, những ý nghĩa loài hoa, hoặc là nó gắn liền với gạch bông, thì các anh chị comment bên dưới. Hoặc là nếu như các anh chị có những câu chuyện liên quan mà thích thú về những sản phẩm, hoặc là các anh chị cũng có thể trao đổi với chúng tôi để chúng tôi tư vấn các anh chị. Hoặc là các anh chị có bạn bè, người thân đang xây cất nhà mà đang loay hoay là không biết là mình chọn những cái mẫu nào cho phù hợp không gian, thì Viettile sẽ luôn luôn muốn đồng hành và tìm giải pháp cho các anh chị, để tư vấn cho các anh chị chọn lựa những cái mẫu gạch bông hoặc bông gió phù hợp nhất cho không gian sống của mình. Mến chào các anh chị, chúc các anh chị có nhiều sức khỏe, và chúng ta luôn luôn là có những cái khuôn mặt vui tươi, cười nói với nhau trong một gia đình hoặc trong công ty. Chúng ta đoàn kết nhau thì tạo nên sinh khí, và chúng ta sẽ làm việc nhiều hơn, có giá trị cho đời. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chào các anh chị.